Quái thú Eddie Ha, người đàn ông khỏe nhất nước Anh. Người đàn ông khỏe nhất nước Anh khiến ngôi sao Hollywood Arnold Schwarzenegger ngả mũ thán phục khi lập kỷ lục thế giới ở nội dung Deep Line tại cuộc thi Arnold Classic Australia. Diễn viên điện ảnh nổi tiếng Hollywood Arnold Schwarzenegger cổ vũ nhiệt tình cho Eddie Ha tại Australia. Chia sẻ trên trang cá nhân Twitter, lực sĩ mang biệt danh quái thú cho biết, khoảnh khắc phá kỷ lục thế giới ở mức 462 kg ở nội dung Deep Line và được Arnold Schwarzenegger cổ vũ là vô giá. Trong khi ngôi sao thủ vai chính trên loạt phim Kẻ hủy diệt cũng bày tỏ sự thán phục trước thành tích của Eddie. Ông viết trên Facebook, Eddie Ha, lực sĩ Deep Line vừa lập kỷ lục thế giới tại Arnold Classic Australia với mức tạ 462 kg, 1018 pound. Arnold từng là lực sĩ và kỷ lục gia với mức 332 kg. Khi mới 14 tuổi, Eddie Ha đã trở thành vận động viên bơi lội với chiều cao 1m87 và nặng tới 92 kg. Anh từng giành chức vô địch nước Anh ở nội dung 50m, 100m, 400m và 1500m tự do, trong đó phá vỡ kỷ lục cự ly 400m. Quái thú đã thay đổi rất nhiều khi bước sang tuổi 16. Khi đó, anh vừa tốt nghiệp cấp 2 và vẫn đang theo đuổi sự nghiệp bơi lội. Lực sĩ 27 tuổi hiện là người đàn ông khỏe nhất Vương quốc Anh và khỏe thứ 6 thế giới tính đến năm 2014. Quá khứ ngập trong ma túy, trầm cảm của quái thú Eddie Ha. Eddie Ha được mệnh danh là người đàn ông khỏe nhất hành tinh. Lực sĩ 32 tuổi từng lập kỷ lục nâng tạ 500 kg. Để có được ngày hôm nay, quái thú nước Anh đã phải vượt qua thời trẻ đen tối với ma túy, rượu chè và chứng trầm cảm. Trên kênh YouTube có 1,48 triệu người đăng ký. Eddie Ha lần đầu tiên chia sẻ về góc tối phía sau thành công của người đàn ông khỏe nhất thế giới. Nhưng một biến cố lớn trong gia đình đã đẩy Eddie Ha vào ngã rẽ khác. Người bà thân thiết của anh đã qua đời vì ung thư. Ở tuổi thiếu niên, Ha không chịu nổi cú sốc đầu đời. Cậu bé 15 tuổi rơi vào lo âu dẫn đến trầm cảm. Đó là quãng thời gian đen tối trong đời của Ha. Cậu bé lao vào ma túy, rượu chè để thoát khỏi u sầu. Chành màng tập luyện, Ha bị đuổi khỏi đội bơi lội. Thời điểm đó, tôi chỉ có một mình trong phòng và luôn thường trực ý định tự sát. Lực sĩ người Anh nhớ lại. Không còn bơi lội, Eddie Ha chuyển sang tập thể hình. Môn thể thao mới mẻ này đã cứu rỗi chàng trai khỏi những bế tắc trong tinh thần. Hình mẫu của cậu bé 15 tuổi lúc đó là thần tượng Arnold Schwarzenegger. Nếu có một điều tôi học được từ Arnold, đó là sự khác biệt, kiêu ngạo và tự tin. Kiêu ngạo là khi bạn nghĩ mình giỏi hơn người khác, còn tự tin là khi bạn biết mình chắc chắn mình giỏi hơn người khác. Nhưng để trở thành một người tự tin, bạn phải kiêu ngạo trước đã. Bạn phải tin vào điều đó trước khi trở thành nó. Bạn phải làm hết sức với một niềm tin tuyệt đối, Ha chia sẻ. Ban đầu Eddie Ha đặt mục tiêu chinh phục danh hiệu Mr. Olympia, cuộc thi thể hình lớn nhất thế giới. Tuy nhiên anh sớm nhận ra chiều cao và vóc dáng của mình không phù hợp cho môn thể hình. Ha bắt đầu chuyển sang tập luyện và thi đấu các môn thể thao đòi hỏi sức mạnh. Phần còn lại, như người ta thường nói, để trở thành lịch sử, năm 2017, Ha giành chiến thắng trong cuộc thi người đàn ông khỏe nhất thế giới, World Strongman. Lực sĩ sinh năm 1988 cũng nhiều lần đạt danh hiệu lực sĩ khỏe nhất nước Anh. Năm 2016, Ha lập kỷ lục thế giới ở cử tạ ở mức 500 kg, trước khi bị Bronson xô đổ một năm sau đó với mức 501 kg. Chứng trầm cảm mà tôi gặp ở thời niên thiếu chưa biến mất, tôi vẫn phải chịu đựng những vấn đề về sức khỏe tâm thần. Nhưng khác với thời trẻ, giờ đây tôi học được những cách lành mạnh để đối phó với nó. Tôi tận hưởng cuộc sống, đi du lịch khắp thế giới và chia sẻ kinh nghiệm tập luyện cho mọi người. Danh hiệu người đàn ông khỏe nhất thế giới đã thực sự giúp tôi ra đời. Eddie Ha tâm sự trên kênh YouTube. Thành công của người đàn ông khỏe nhất hành tinh phải đánh đổi bằng cuộc sống chỉ có tập luyện và tập luyện với chế độ dinh dưỡng khủng khiếp. Eddie Ha phải nạp đến 4.000 calo mỗi ngày, gấp 4 lần người bình thường, và lên đến 7.000 calo vào thời điểm thi đấu. Hậu quả là Ha mắc bệnh tim mạch, tăng cân mất kiểm soát. Thời gian dành cho gia đình của Ha cũng tỷ lệ nghịch với thành công trong sự nghiệp. Lực sĩ người Anh cuối cùng quyết định từ giã thi đấu chuyên nghiệp vào năm 2018, không còn tham gia vào sân chơi World Strongman, nhưng Ha vẫn xuất hiện thường xuyên trên võ đài quyền Anh. Năm 2021, Ha đã có màn thượng đài thu hút sự chú ý đặc biệt với Julius Bronson. Lực sĩ huyền thoại của xứ sở sương mù cũng là một diễn viên thâm niên và đóng nhiều phim điện ảnh và phim truyền hình. Sau đây là một số hình ảnh tập luyện cũng như thi đấu của Eddie Ha, và bạn nào đã có nhu cầu mua dụng cụ tập gym hãy kích vào link dưới mô tả nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau. I'm on top now, I'll be kissing babies. Call me out, President Barstool, hate me. I'm a trust
so enigmatic and charismatic. Gotta live static, gotta get at it, never pragmatic, cause we live tragic. I can't live average to be alive.